Nếu nhìn vào bản đồ Vịnh Ba Tư, bạn sẽ thấy có rất nhiều hòn đảo. Có đảo du lịch, có đảo quân sự, có đảo gần như chẳng ai để ý. Nhưng có một hòn đảo nhỏ bé đến mức nhiều người chưa từng nghe tên lại đang nắm giữ một vai trò cực kỳ quan trọng đối với thị trường năng lượng toàn cầu. Đó là đảo Khark của Iran. Hòn đảo này không rộng lớn, không có những tòa nhà chọc trời hay những khu nghỉ dưỡng sang trọng. Nó chỉ là một dải đất dài khoảng vài km nằm cách bờ biển Iran chừng vài chục km. Thế nhưng từ nhiều thập kỷ nay, đảo Khark được coi là trái tim dầu mỏ của Iran, bởi vì khoảng 90% lượng dầu xuất khẩu của đất nước Iran đều phải đi qua hòn đảo này trước khi đi ra thế giới. Cần phải làm rõ con số 90% ở đây. 90% ở đây là lượng dầu xuất khẩu của đất nước Iran chứ không phải là của những nước khác. Nói một cách dễ hiểu, nếu nền kinh tế Iran là một cơ thể thì hòn đảo Khark giống như một động mạch chính dẫn máu ra ngoài. Máu ở đây chính là dầu mỏ, là thứ tài nguyên mang lại nguồn thu khổng lồ cho đất nước này. Và nếu động mạch ấy bị cắt, dòng chảy dầu mỏ sẽ gần như dừng lại ngay lập tức. Chính vì vậy, trong mọi kịch bản xung đột ở Trung Đông, cái tên đảo Khark luôn được nhắc đến. Nhiều chuyên gia thậm chí còn nói rằng chỉ cần một cuộc tấn công vào hòn đảo này cũng đủ khiến giá dầu toàn cầu rung chuyển. Nhưng tại sao? Tại sao hòn đảo này vẫn chưa bị tấn công? Và tại sao hòn đảo này được xem là một trong những địa điểm nhạy cảm nhất trên hành tinh? Đầu tiên hãy nói về địa lý của hòn đảo. Đảo Khark nằm ở phía bắc của Vịnh Ba Tư, cách bờ biển Iran khoảng 25 km. Nếu đứng trên đảo nhìn ra xa, người ta có thể nhìn thấy đất liền Iran khá rõ. Về kích thước thì đảo Khark không hề lớn, nó dài khoảng 8 km, rộng chỉ vài km và diện tích vào khoảng 20 km vuông. Trước tiên hãy nói về cái tên của nó, đảo Khark. Khark ở đây có nghĩa là gì? Thì trong nhiều tài liệu ngôn ngữ Ba Tư cổ, từ Khark có thể được hiểu là con lừa hoặc là cụ thể hơn là con lừa hoang. Đây là một từ khá cổ của Ba Tư, xuất hiện trong nhiều từ ghép của tiếng Ba Tư. Một số ví dụ như là Kharkus có nghĩa là con thỏ, trong đó Khark có nghĩa là lừa, Gus có nghĩa là tai. Nghĩa đen là một con vật có tai giống con lừa và nó chỉ con thỏ. Những cách ghép từ như này khá phổ biến trong tiếng Ba Tư. Một số nhà nghiên cứu thì cho rằng cái tên của hòn đảo này có thể liên quan đến loài động vật từng sống trên đảo trong quá khứ, đó là lừa hoang hoặc những loài vật tương tự. Trong thời cổ đại, việc đặt tên một địa danh theo động vật là chuyện rất phổ biến. Nhiều vùng đất ở Trung Đông, Trung Á, châu Á chúng ta và châu Âu cũng có những cái tên bắt nguồn từ động vật xuất hiện ở đó. Một giả thuyết khác thì cho rằng cái tên của hòn đảo này có thể xuất phát từ cách con người mô tả hình dạng của nó. Nhìn trên bản đồ, đảo Khark có hình dạng khá dài và hơi cong. Trong nhiều nền văn hóa cổ, người ta thường đặt tên địa danh dựa trên hình dạng mà họ liên tưởng đến một con vật nào đó. Vì vậy có thể người xưa nhìn hình dạng của hòn đảo này liên tưởng tới con lừa, từ đó cái tên khác ra đời. So với những đảo du lịch nổi tiếng như Phú Quốc của Việt Nam hay Bali của Indonesia thì đảo Khark nhỏ hơn nhiều. Nhưng điều khiến hòn đảo này trở nên đặc biệt không phải vì cảnh đẹp mà là hệ thống cảng dầu khổng lồ được xây dựng tại đây. Trên đảo Khark có những bể chứa dầu khổng lồ, những cầu cảng vươn dài ra biển và hệ thống đường ống dẫn nối dầu trực tiếp với các mỏ dầu trên đất liền. Tất cả tạo thành một mạng lưới cực kỳ lớn, chỉ phục vụ cho một mục đích duy nhất, đó là xuất khẩu dầu ra thế giới. Dầu từ các mỏ lớn ở Tây Nam Iran sẽ được bơm qua hàng trăm km đường ống để ra tới đảo Khark. Tại đây, nó được dự trữ trong các bể chứa khổng lồ, sau đó được bơm lên các tàu chở dầu siêu lớn. Những con tàu này dài hơn 300 mét và có thể chở tới 2 triệu thùng dầu mỗi chuyến. Từ đảo Khark, các tàu dầu sẽ đi qua eo biển Hormuz rồi lan tỏa ra khắp thế giới. Rất nhiều chuyến tàu hướng về Trung Quốc, Ấn Độ hoặc các nước châu Á, nơi đang tiêu thụ ngày càng nhiều năng lượng. Chính vì vậy người ta thường nói rằng đảo Khark là cái van của nền kinh tế Iran. Nếu van này mở, dầu chảy ra thế giới và mang về nguồn ngoại tệ khổng lồ. Nhưng nếu van này bị khóa, nền kinh tế Iran sẽ gặp nhiều khó khăn. Một câu hỏi thú vị là tại sao Iran không dồn sang những van khác mà dồn vào đúng duy nhất một cái van này làm gì? Gần như là duy nhất cái van này làm gì cho nó khổ? Câu trả lời nằm ở vị trí địa lý của Vịnh Ba Tư. Phần lớn bờ biển Iran ở khu vực này khá nông, điều đó khiến các tàu chở dầu khổng lồ khó cập cảng. Trong khi đó, khu vực quanh đảo Khark lại có độ sâu lý tưởng cho các tàu dầu cỡ lớn. Điều này thì cực kỳ quan trọng, bởi vì trong ngành vận chuyển dầu mỏ, người ta thường dùng những con tàu khổng lồ, những con tàu dài hơn 300 mét chở tới 2 triệu thùng dầu. Để những con tàu như vậy có thể cập cảng, vùng nước phải đủ sâu, và đảo Khark chính là một trong số ít nơi ở Vịnh Ba Tư đáp ứng điều kiện đó đối với Iran. Ngay từ thập niên 1960, khi Iran bắt đầu trở thành một cường quốc dầu mỏ, các công ty năng lượng đã xây dựng hệ thống cảng dầu hiện đại trên đảo Khark. Qua nhiều thập kỷ, hòn đảo này càng được mở rộng và nâng cấp. Ngày nay, nó có thể xử lý hàng triệu thùng dầu mỗi ngày. Nhiều chuyên gia năng lượng thậm chí gọi nơi này là trái tim xuất khẩu dầu của Iran. Chính vì vậy, bất kỳ sự cố nào xảy ra tại đây
cũng tạo ra hiệu ứng lan rộng toàn cầu thị trường dầu mỏ. Với vị trí quan trọng như vậy thì hòn đảo này không phải lần đầu tiên trở thành tâm điểm của xung đột. Trong chiến tranh Iran-Iraq những năm 1980, đảo khác đã từng bị tấn công rất dữ dội. Lúc đó Iraq hiểu rằng tầm quan trọng của hòn đảo này là như thế nào. Nếu phá hủy được đảo, Iran sẽ mất nguồn thu dầu mỏ, thứ đang giúp nước này duy trì cuộc chiến. Vì vậy nên không quân Iraq đã nhiều lần ném bom vào các bến cảng, kho chứa và hệ thống đường ống trên đảo. Có thời điểm, đảo khác gần như bị phá hủy hoàn toàn. Nhưng điều đáng kinh ngạc là Iran vẫn sửa chữa và tiếp tục xuất khẩu dầu. Họ nhanh chóng khôi phục các cơ sở hạ tầng và duy trì hoạt động của cảng dầu. Cuộc chiến đó cũng tạo ra một giai đoạn nổi tiếng trong lịch sử gọi là chiến tranh tàu dầu. Trong thời kỳ này, tàu dầu của nhiều quốc gia liên tục bị tấn công trên Vịnh Ba Tư. Thị trường năng lượng thế giới khi đó rơi vào trạng thái cực kỳ căng thẳng. Giá dầu tăng mạnh và nhiều nước phải tìm cách bảo vệ tuyến vận chuyển năng lượng của mình. Những kinh nghiệm từ cuộc chiến đó khiến Iran ngày nay bảo vệ đảo khác rất chặt chẽ. Giờ hãy tưởng tượng một kịch bản giả định nếu ai đó quyết định tấn công đảo khác sẽ như thế nào. Điều đầu tiên có thể xảy ra là xuất khẩu dầu của Iran sẽ bị gián đoạn nghiêm trọng, bởi vì phần lớn dầu của nước này đi qua hòn đảo này. Nếu cơ sở hạ tầng tại đây bị phá hủy, Iran sẽ mất khả năng xuất khẩu phần lớn sản lượng dầu của mình. Nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại ở Iran. Thị trường dầu mỏ toàn cầu rất nhạy cảm với những cú sốc nguồn cung. Chỉ cần một nguy cơ gián đoạn cũng có thể khiến giá dầu tăng mạnh. Nếu đảo khác bị tấn công và xuất khẩu dầu Iran bị gián đoạn, hàng triệu thùng dầu mỗi ngày sẽ biến mất khỏi thị trường. Điều này có thể khiến giá dầu tăng vọt trong thời gian rất ngắn. Khi giá dầu tăng, tác động sẽ lan rộng ra toàn thế giới. Giá xăng tăng, chi phí vận chuyển tăng, giá thực phẩm và hàng hóa cũng có thể tăng theo. Nói cách khác, một sự kiện xảy ra trên một hòn đảo nhỏ ở Vịnh Ba Tư có thể ảnh hưởng tới ví tiền của người dân ở rất nhiều quốc gia. Tuy nhiên, điều khiến người ta lo ngại hơn nữa không chỉ là việc khác bị tấn công. Mối lo lớn hơn là phản ứng của Iran. Nếu Iran coi cuộc tấn công là mối đe dọa sống còn, họ có thể đáp trả bằng cách gây sức ép lên eo biển Hormuz. Eo biển này là tuyến vận chuyển dầu quan trọng nhất thế giới. Mỗi ngày có khoảng 1/5 lượng dầu toàn cầu đi qua khu vực này. Nếu eo biển Hormuz bị phong tỏa hoặc trở nên quá nguy hiểm cho tàu dầu, nguồn cung năng lượng toàn cầu bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Giá dầu khi đó tăng mạnh đến mức gây ra khủng hoảng năng lượng trên toàn thế giới. Chính vì vậy, các quốc gia thường rất thận trọng với những hành động có thể gây leo thang căng thẳng trong khu vực này. Dù là mục tiêu chiến lược, đảo khác hiếm khi bị tấn công trực tiếp trong các kịch bản quân sự hiện đại. Tại sao người ta lại không dám tấn công nó nhỉ? Một phần lý do vì tác động của nó quá lớn đối với thị trường năng lượng toàn cầu. Nếu hòn đảo bị phá hủy hoàn toàn, cú sốc giá dầu có thể ảnh hưởng đến cả những quốc gia không liên quan đến xung đột. Ngoài ra, nhiều nước cũng lo ngại một cuộc tấn công như vậy có thể khiến xung đột ở Trung Đông leo thang nhanh chóng. Iran có nhiều cách để đáp trả, từ các lực lượng ủy nhiệm trong khu vực cho đến những biện pháp quân sự trực tiếp ở trên biển. Vì vậy, đảo khác giống như một điểm cân bằng mong manh. Ai cũng biết nó quan trọng, nhưng không ai muốn chạm vào nó quá mạnh. Nó như con tin cho dầu mỏ của toàn cầu được an toàn. Nhìn từ xa, đảo khác chỉ là một chấm nhỏ trên bản đồ của Vịnh Ba Tư, nhưng về mặt địa chính trị và kinh tế, nó có sự ảnh hưởng lớn hơn rất nhiều so với kích thước của mình. Nơi đây là cửa ngõ xuất khẩu dầu của Iran, là nguồn sống của nền kinh tế nước này và đồng thời cũng là một điểm nhạy cảm đối với thị trường năng lượng toàn cầu. Chỉ cần một sự cố xảy ra tại hòn đảo này, các nhà giao dịch dầu mỏ ở London, New York hay Singapore đều sẽ theo dõi từng diễn biến. Bởi vì trong thế giới hiện đại, nơi năng lượng vẫn là huyết mạch của kinh tế, một hòn đảo nhỏ ở Vịnh Ba Tư đôi khi có thể quyết định cả giá xăng mà chúng ta phải trả mỗi ngày ở cái xe máy hoặc ở cái ô tô của mình. Nếu thấy câu chuyện này thú vị thì bạn hãy nhấn nút like, đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.